Hội chợ xúc tiến thương mại và sản phẩm ô cốp phường Bạc Liêu kết hợp cùng Ngày hội bánh dân gian Nam Bộ lần thứ nhất năm 2026 đã chính thức khai mạc vào tối ngày 11 tháng 7 năm 2026. Rất đông bà con trên địa bàn phường Bạc Liêu và các khu vực lân cận đã đến tham quan, mua sắm và vui chơi tại hội chợ. Hội chợ diễn ra tại khu đất đối diện bia khám lớn, đường 30 tháng 4, phường Bạc Liêu, tỉnh Cà Mau, bên hông tòa nhà 18 tầng, kéo dài đến đường Võ Thị Sáu. Diễn ra trong 9 ngày, từ ngày 11 tháng 7 đến hết ngày 19 tháng 7 năm 2026. Hội chợ quy tụ nhiều gian hàng phong phú với đa dạng các mặt hàng phục vụ nhu cầu tham quan và mua sắm như quần áo, thời trang, trang sức, phụ kiện, hàng gia dụng, khu vui chơi giải trí, khu ẩm thực, các sản phẩm ô cốp đặc trưng đến từ trong và ngoài tỉnh. Đặc biệt, mỗi đêm tại sân khấu hội chợ sẽ diễn ra các chương trình lô tô show, ca nhạc đặc sắc với sự góp mặt của nhiều nghệ sĩ, ca sĩ đến từ thành phố Hồ Chí Minh luân phiên biểu diễn, hứa hẹn mang đến không khí sôi động và hấp dẫn cho người dân. Lịch biểu diễn đã cập nhật đêm ngày 13 tháng 7, ca sĩ Võ Lê My, đêm ngày 17 tháng 7, ca sĩ Hana Cẩm Tiên. Riêng ca sĩ Lý Túc Kiệt hiện mình chưa có lịch biểu diễn. Khi có thông tin chính thức, mình sẽ cập nhật đến mọi người. Kính mời quý cô bác, anh chị và các bạn đến tham quan, mua sắm, thưởng thức ẩm thực, khám phá các sản phẩm ô cốp đặc sắc và hòa mình vào những đêm ca nhạc sôi động tại hội chợ. Hẹn gặp mọi người tại hội chợ xúc tiến thương mại và sản phẩm ô cốp phường Bạc Liêu năm 2026.